Này là quạt SH. SH là anh em thấy nó bằng vậy nè. Cái này có gì lăng với móc thôi. Gì lăng móc nó nhô lên ha. Đó. Đó. Có 6 quạt SH, 1 quạt gì lăng. Cái này mâm SH đời đầu. 12 cục rồi, đời đầu. Tổng cộng 9 mâm, 4 mâm gì lăng, 5 mâm SH, 1 mâm đời đầu với 1 mâm lô. Cái quạt SH nè. Lăng nè. Rồi nói với anh em là quạt SH là mình chiên sữa nha, mình không có bán nha.